ăn hiếp cái gì đó chẳng hạn thế, thì nó đang nói với chồng nó anh phải nói chứ, tại sao anh không nói, em là em nói ngay. Thế xong thằng chồng nó thì đầm tính mà cứ im. Thế xong cái mình ngồi ăn cơm bên cạnh đây với cười đùa luôn, đấy cũng đánh đá đó, cũng không chịu thua ai đâu. Thế là ý là nói như thế cũng là khen con dâu. Thế bắt đầu chị ta xỉu cái mặt xuống, ăn cơm không nói chuyện nữa. Cái xong cái đến ngày mai ngày mốt 3 ngày luôn đi làm về không nói chuyện với mẹ, cứ về đến nhà thưa mẹ con đi làm về, lại chạy lên cầu thang, lại chạy lên phòng. Thế xong đến ngày thứ 3 rồi mà xuống ăn cơm thì cứ chào bố mẹ mời cơm, lại ăn cơm xong thôi, không thấy nói chuyện vui vì ăn. Mà những cái ngày trước đó nó về nhà mà nó thấy mẹ là nó bế sốc lên rồi nó ôm lấy đấy, mà tự dưng hôm nay không thấy. Mẹ hỏi là thế ba hôm nay mẹ thấy con có cái chuyện gì mà tại sao con không vui vẻ, thì có chuyện gì con cứ nói thẳng với mẹ công ty hoặc có cái gì không con. Bắt đầu nó khóc luôn. Mẹ ơi con không dám nói chuyện với mẹ nữa đâu, con sợ lắm rồi. Vậy chứ sao giờ mẹ nói con đánh đá là ghê gớm lắm. Rồi lúc đó là nó khóc thì mình cũng vừa khóc, nhìn thấy con khóc vừa khóc lại vừa cười, nhưng đấm hình không biết giải thích làm sao nữa. Nó cũng